Thường á, cái lối sống là do phụ huynh á, do người lớn chúng ta sai lầm và tạo ra cái giống như một thói quen xấu cho trẻ con, chứ thực ra là trẻ con nó cũng chưa biết gì mà, bé còn nhỏ chưa biết nói, chưa biết gì hết, mà lúc mà cho các bé ăn uống á, thì đã tập cho bé là nhiều khi mở quảng cáo hoặc là mở tivi, hay là thậm chí đưa cho bé ôm cái iPad để bé cứ chăm nhìn vào cái màn hình, rồi bé không có chú ý thì mình cho ăn cho nó nhanh. Thực ra thì khi đã lỡ bị cận rồi thì không có làm cách nào để cho nó giảm hay nó mất độ cận cả. Có nhiều phụ huynh thì cứ giống như là giao phó hết các trẻ lại cho bác sĩ. Xuất hiện ra một cái khái niệm mới, đó là kiểm soát cận thị. Chào mừng quý vị đang quay trở lại với series podcast Giải mã y khoa. Ở đây Thảo Uyên cùng với các khách mời chia sẻ những vấn đề đang được quan tâm trong y học. Như chúng ta cũng đã biết thì cận thị là một trong những tật khúc xạ phổ biến, và theo WHO ở Việt Nam, tình trạng tỷ lệ mắc cận thị đang tăng cao, đặc biệt là ở các thành phố lớn như Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh, tỷ lệ này lên đến 70%. Ở độ tuổi học đường thì cùng với sự phát triển của cơ thể thì tình trạng cận thị cũng từ đó mà tiến triển hơn. Không chỉ là ảnh hưởng đến thẩm mỹ mà còn có các bệnh lý xoay quanh về vấn đề mắt, và đặc biệt hơn nữa, nghiêm trọng nhất là bong võng mạc và mất thị lực. Và đồng hành với Thảo Uyên trong số podcast lần này là bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Thị Mai, trưởng khoa mắt và phẫu thuật khúc xạ tại bệnh viện FV. Xin chào bác sĩ Mai. Xin chào MC Thảo Uyên, chào quý vị khán giả. Thưa bác sĩ Mai, là hiện nay chúng ta cũng có thể thấy là các bạn học sinh còn ở độ tuổi rất là trẻ thì đã gặp cận thị, có thể là cái tỷ lệ này lên đến 70%. Thì theo góc độ chuyên môn của bác sĩ thì bác đánh giá như thế nào về những cái số liệu này? Thực ra cái số liệu này thì cũng là một cái số liệu phân tích gần đây nhất đó. Thì con số này cũng khá là nghiêm trọng, cũng đáng báo động. Thực ra là tỷ lệ là khoảng 70% là tỷ lệ khá là cao. Thì trước đây tỷ lệ cận thị ở trẻ con nó rất là thấp. Ví dụ như chúng ta vào một cái lớp học thì có khi thấy 1-2 trẻ, có khi cũng không có trẻ nào bị cận. Nhưng bây giờ hiện tại nếu mà chúng ta vào một lớp học thì gần như đa số là đeo kính. Vâng ạ. Và hiện nay thì chúng ta cũng thấy là các bạn nhỏ ở cái độ tuổi rất là trẻ thì đã đeo mắt kính rồi. Thì không biết là cái nguyên nhân sâu xa nhất dẫn đến cái tình trạng trẻ bị cận thị là do đâu ạ? Có 2 nhóm nguyên nhân chính. Nhóm nguyên nhân thứ nhất là do di truyền, tức là bố hoặc mẹ hoặc là cả hai bố mẹ đều bị cận thì khả năng con cái nó sẽ bị cận rất là cao. Và nguyên nhân thứ hai đó là do môi trường sống. Thì nguyên nhân thứ hai là cái nhóm nguyên nhân thường gặp nhất hiện tại, đó là do cái lối sống hiện đại hiện nay. Thì thường á, cái lối sống là do phụ huynh á, do người lớn chúng ta sai lầm và tạo ra cái giống như một thói quen xấu cho trẻ con, chứ thực ra là trẻ con nó cũng chưa biết gì mà. Chị thấy rất có nhiều bạn bè hay là người thân chị chỉ thấy là bé còn nhỏ chưa biết nói, chưa biết gì hết, mà lúc mà cho các bé ăn uống thì đã tập cho bé là nhiều khi mở quảng cáo hoặc là mở tivi, hay là thậm chí đưa cho bé ôm cái iPad để bé cứ chăm nhìn vào cái màn hình, rồi bé không có chú ý thì mình cho ăn cho nó nhanh. Thì cái đó là cái thói quen nó không có tốt, mà cái đó là do phụ huynh mình tạo ra cái thói quen như vậy. Và thứ hai nữa, khi bé lớn lên á, thì gần như là các bé ít đi ra ngoài cái môi trường ở bên ngoài, ít ra ngoài không gian bên ngoài, mà các cháu ở trong nhà nhiều hơn. Thì ở trong nhà thì dẫu cho nhà mình có to hay lớn gì cách mấy thì nó cũng là hạn chế bởi 4 cái bức tường. Và các cháu không có cái tầm nhìn xa và không có được tiếp xúc với ánh sáng mặt trời nhiều. Thời gian mà xuất hiện cận thị nó càng sớm thì các bé nó sẽ bị cái độ cận càng cao khi lớn lên. Thảo Uyên thấy là bác cũng có chia sẻ một cái lý do là nếu như mà không cho con trẻ ra ngoài tham gia các hoạt động ở ngoài trời cũng là một trong những cái nguyên nhân dẫn đến cái tình trạng là mắt của con trẻ không có cái tầm nhìn xa, đúng không ạ? Cũng rất là dễ bị cận thị. Đây cũng là một trong những cái điều mà các bậc phụ huynh cũng rất là cần lưu ý. Chúng ta cũng đã thấy là việc mà cận thị đeo kính nó đã ảnh hưởng đến thẩm mỹ, đúng không? Nhìn vô là khuôn mặt mà có cái kính là con đã thấy không có được gọi là trọn vẹn lắm. Và ví dụ như là khi mà đeo kính một thời gian dài cũng dẫn đến cái tình trạng là mắt của chúng ta cũng bị dại. Thì ngoài cái vấn đề về thẩm mỹ ra thì còn những cái bệnh lý nào tiềm ẩn xoay quanh cái câu chuyện mà bị cận thị hay không ạ? Thực ra thì tôi làm ở trong cái ngành khúc xạ này cũng hơn 30 năm, thành ra cũng tiếp xúc rất là nhiều với lại những cái bé cận thị, cho nên mình có rất là nhiều kinh nghiệm. Thì khi mà đeo một cái kính
cặp mắt kính thì nó rất là hạn chế trong cái sinh hoạt của các cháu. Ví dụ như ngoài cái thẩm mỹ ra thì rất là hạn chế. Ví dụ như chúng ta có thể khi mà chúng ta ngồi, giả sử như là bác sĩ đang ngồi nhìn thẳng Thảo Uyên, nhưng mà bác sĩ không nhìn qua nhìn lại, nhưng mà có thể những người xung quanh hai bên bác sĩ vẫn thấy. Tuy nhiên là đối với những bạn mà đeo một mắt kính vào đó thì muốn nhìn thấy hai bên là bạn phải xoay, cho nên là cái thị trường của những người đeo kính nó sẽ bị hẹp lại. Đó, và nó cũng có những cái bất tiện trong cái sinh hoạt của mình rất là nhiều. Tuy nhiên đó, cái đó nó không quá quan trọng, nó chỉ ảnh hưởng đến cái chất lượng sống của mình thôi. Cái điều quan trọng nhất là những cái biến chứng do cận thị gây ra. Thì người ta nghiên cứu thấy là độ cận thị càng cao thì cái khả năng mà biến chứng do cận thị cao gây ra nó sẽ càng nhiều. Và có rất là nhiều biến chứng do cận thị cao gây ra. Thì một trong những cái biến chứng mà nguy hiểm mà đáng sợ nhất là chúng ta có thể gặp được đó là cái tình trạng bong võng mạc. Một cái tình trạng cũng rất là nguy hiểm phải không bác? Đúng rồi. Chắc là lát nữa chúng ta sẽ phân tích kỹ hơn. Còn ở đây thì Thảo Uyên cảm nhận nha, khi mà chúng ta cứ bị cận thị, cả ba mẹ luôn cũng đều có cái việc là đưa con trẻ đi khám, sau đó là đo mắt rồi là đeo mắt kính. Thì là liệu cái việc làm này nó có giải quyết được hết tất cả những bệnh lý mà cận thị sẽ đem đến cho trẻ nhỏ hay không? Thực ra thì đôi khi là nếu mà trước đây người ta không có nhiều kiến thức, người ta cứ nghĩ là cận thì cứ đi đo kính và đeo, thì cái điều đó thì cũng chỉ giải quyết được một phần vấn đề. Nó cũng giải quyết một phần vấn đề nhưng mà nó chưa có triệt để hết cho các trẻ. Thì thường á, là khi chúng ta bắt đầu phát hiện con của mình á, hay là người nhà của chúng ta là có giảm thị lực, thì lần đầu tiên nên đến gặp bác sĩ, nên gặp những nhà chuyên môn để được bác sĩ khám đánh giá toàn diện, để xem là để thứ nhất á, là tìm ra cái độ cận, độ loạn chính xác, và tìm ra một cái độ khúc xạ đeo trên mắt nền phù hợp, phải phù hợp. Tại vì chúng ta phải đeo một cái mắt kính phù hợp thì mới tạo ra được một cái thị lực tốt. Nếu không thì các trẻ nó dễ bị nhược thị nếu mà không có điều trị đúng. Bị nhược thị hả bác? Đúng rồi. Và ngoài ra đó thì có thể là bác sĩ sẽ kiểm tra thêm là những bệnh lý khác kèm theo, ví dụ như là lát lé chẳng hạn, hoặc là những bệnh lý gì đó thì kèm theo đó thì bác sĩ điều trị phối hợp thêm luôn. Và em không biết là vì thật ra bản thân Thảo Uyên cũng là một người đang bị cận thị. Thì trong suốt cái quá trình mà mình phát hiện ra mình bị cận thị thì mình cũng giống như các bậc cha mẹ thôi, đó là mình đi khám rồi sau đó thì mình đi đeo kính, đúng không ạ? Khi mà không đeo kính nữa thì mình sẽ chuyển sang đeo len để có thể làm tốt những cái công việc, ví dụ như hiện tại như bây giờ. Thì ngoài ra chúng ta có những cái cách nào để chúng ta có thể kiểm soát cũng như là hạn chế những cái nguy cơ mà như bác cũng chia sẻ, đó là cận thị nó đem lại rất là nhiều những cái bệnh lý xoay quanh đó. Thì thực ra là khi chúng ta biết được là những cái nguy hại, những cái tác hại mà do cận thị gây ra thì chúng ta sẽ nghĩ ra cách nào để khống chế nó. Thì hiện tại là có một cái khái niệm gọi là kiểm soát cận thị. Kiểm soát cận thị có nghĩa là những trẻ nào chưa bị cận thì chúng ta kiểm soát, cố gắng để cho các cháu nó không bị cận, hoặc là cái thời gian cận thị bị, cái thời điểm mà nó xuất hiện cận thị nó sẽ xuất hiện trễ và nó chậm. Hoặc là những trẻ nào mà đã bị cận thị rồi thì chúng ta kiểm soát để giữ cho cái độ nó ít tăng nhất có thể. Có nghĩa là chúng ta giữ cho cái độ nó thấp và không có bị cái độ nó tăng cao, để tạo thành những cái cận thị cao nó có thể gây ra những cái biến chứng nguy hiểm. Hồi nãy thì Thảo Uyên có thấy bác sĩ Mai nhắc đến một cái cụm từ đó là kiểm soát cận thị. Với cái như những người trẻ như em nghe cũng cảm thấy là nó khá là mới lạ. Thì bác có thể chia sẻ rõ hơn, vì Thảo Uyên nghĩ là chắc là các bậc phụ huynh cũng sẽ rất là tò mò về các cụm từ này. Kiểm soát cận thị có nghĩa là chúng ta sẽ giữ cho những trẻ chưa bị cận thị thì không bị, hoặc là nếu có bị thì cái thời gian mà nó phát sinh ra cận thị nó sẽ trễ hơn. Và nếu những bé nào đã lỡ bị cận thị rồi thì chúng ta sẽ giữ cho cái độ nó ổn định và không có bị tăng, hoặc là nó tăng ít nhất có thể. Kiểm soát cận thị thì nó sẽ chia thành hai giải pháp chính. Cái giải pháp thứ nhất là phải thay đổi cái thói quen. Thay đổi thói quen là tức là chúng tôi sẽ tư vấn và hướng dẫn cho phụ huynh cái cách sinh hoạt, cái cách chăm sóc mắt ở nhà như thế nào. Ví dụ như cụ thể đó là sẽ tư vấn cho bệnh nhân là giúp cho con của chúng ta là tăng cường cái thời gian sinh hoạt ngoài trời, hạn chế bớt những cái hoạt động mà cần phải nhìn gần, hạn chế sử dụng những cái màn hình, những cái thiết bị điện tử, hạn chế cái thời gian đó tối đa. Thực ra bây giờ các cháu là chuyện học của các cháu hiện tại bây giờ nó đã rất là nhiều cái thời gian bắt buộc các cháu phải dùng rất là nhiều thời gian trên màn hình của các thiết bị điện tử rồi. Cho nên thì việc học thì mình phải ưu tiên, thì còn lại
thời gian để các cháu giải trí hoặc là sinh hoạt đó, thì nên cắt những cái màn hình đó đi. Là nên cho các cháu là sinh hoạt ngoài trời nhiều hơn, hoặc là chơi những cái trò chơi dân gian giống như là trẻ con ngày xưa vậy. Có thể là mình chọn một cái môn thể thao nào, đi ca hay đi bơi hay hát đàn hay gì đó, hoặc là chơi ở ngoài đường như là đi đạp xe chẳng hạn, chơi cầu lông đó, tức là tăng cường cái thời gian ở ngoài trời nhiều hơn. Và cái quan trọng là về y khoa. Thì về y khoa thì chúng tôi có nhiều cái giải pháp để kiểm soát cận thị. Thì tùy vào mức độ cận thị, cái mức độ mà nguy cơ cao, vừa hay thấp, thì chúng tôi sẽ có những cái giải pháp chọn phù hợp. Thì nó có những cái giải pháp như là nhỏ thuốc, tức là nó có những cái thuốc là atropine nồng độ thấp đó. Thì nó có nhiều nồng độ, thì cũng tùy thuộc vào tình trạng mắt thì chúng tôi sẽ chọn atropine nồng độ nào để điều trị cho nó phù hợp. Và thứ hai nữa là có thể là cho các cháu đeo cái lens ortho-k, lens ban đêm khi ngủ. Dùng cái lens đó nó cũng có thể kiểm soát cận thị được. Và thứ ba nữa là có thể là cho các cháu đeo những cái kính gọng hoặc là kính áp tròng mà có cái tròng đặc biệt để kiểm soát cận thị được. Cho Thảo Uyên hỏi là cái giai đoạn nào gọi là cái giai đoạn vàng để phụ huynh nên đưa con trẻ đến để kiểm soát cận thị ạ? Đúng rồi, câu hỏi rất là hay. Bởi vì thực ra các bé trẻ con mà nó cũng không có cái khái niệm như thế nào là thấy rõ, như thế nào là mờ. Tại vì trẻ con nó chỉ cần nó nhìn gần gần là nó nhìn thấy được là nó thấy hài lòng rồi. Bởi vì người lớn thì chúng ta nhiều khi chúng ta phải quan sát xa, hoặc là lái xe thì chúng ta dễ phát hiện ra mắt mờ. Còn trẻ con thì nó nhìn gần gần nó thấy, thành ra nó cũng không bao giờ nó than phiền là bị mờ hay gì hết. Thành ra là cái thời điểm mà chúng ta gọi là có thể đem các cháu đi kiểm tra mắt thì là vào thời điểm là tôi thấy đẹp nhất là khoảng 3 đến 4 tuổi, tức là bắt đầu chuẩn bị vào cái lớp mầm mẫu giáo. Tại thực ra thì nhỏ quá thì cũng chúng ta đưa đi thì các cháu nó cũng không có hợp tác, cũng khó phát hiện. Thì cái tuổi khoảng 3 tuổi đến 4 tuổi là cái giai đoạn đẹp nhất. Thì với những cái thiết bị hiện đại thì có thể là khám được cho những trẻ nhỏ như vậy. Thời điểm thứ hai tức là bắt đầu 5 tuổi, cái tuổi chuẩn bị vào lớp 1. Thì nên cho các cháu đi kiểm tra. Nếu mà những bạn mà mình khám lần đầu mà thấy là an toàn đó, thì có thể là 5 tuổi thì sẽ đi khám lần thứ hai. Là mình cũng sẽ có những cái khung thời gian để mình cho các con đi kiểm soát cận thị, đúng không ạ? Đúng rồi. Và cũng không nên cách quá xa để mình có thể kiểm tra. Và thực ra là cái thời gian mà lần kế tiếp bao lâu nó sẽ tùy thuộc vào lần đầu tiên bác sĩ khám. Tại vì bác sĩ khám mà thấy khá là an toàn đó, thì người bác sĩ sẽ hẹn xa 2 năm 3 năm chẳng hạn. Còn nếu mà bác sĩ là bắt đầu là thấy nó có nhiều nguy cơ đó, thì bác sĩ sẽ hẹn gần hơn. Khi mà nghe bác sĩ chia sẻ về cái việc kiểm soát cận thị này, thấy nó quá là thú vị, dường như là nó rất là mới. Thì không biết là tại bệnh viện FV của mình đó, cái việc kiểm soát cận thị có gì đặc biệt hơn không ạ? Thực ra đây là một cái mảng rất là tâm huyết của tôi. Tại vì gần như là tôi làm về cái chuyên ngành cận thị là cũng gần 30 năm rồi. Thành ra tiếp xúc với rất là nhiều khách hàng, từ trẻ con cho đến người lớn mà bị cận thị. Cho nên mình thấy rất là nhiều những cái trường hợp mà mình thấy rất là tiếc. Tại vì nhiều khi do bệnh nhân họ không có nhiều kiến thức đó, và cha mẹ thì không có chăm sóc hay là quan tâm kỹ đến con cái. Cho nên khi đến gặp bác sĩ thì độ cận quá cao, hoặc là có khi biến chứng rồi, hoặc là có những bạn bị nhược thị nữa. Thành ra là mình thấy rất là tiếc. Nếu mà những cái trường hợp đó thì nhiều khi mình nghĩ là ước gì là các bạn đó được phát hiện sớm thì có thể là điều trị được và không để là cái di chứng như bây giờ. Thành ra là đó là một cái vấn đề trăn trở và tôi rất là tâm huyết vấn đề này. Cho nên là đó là tại sao tôi phải xây dựng lên một cái mảng gọi là một cái đơn vị kiểm soát cận thị tại khoa mắt bệnh viện FV. Thực ra thì cái do đó là cái tâm huyết của mình, và mình muốn xây dựng cái đơn vị kiểm soát cận thị cho nó mạnh và nó chuyên nghiệp á. Thành ra là cũng tại bệnh viện FV thì cũng đầu tư khá là nhiều những cái máy móc thiết bị mà để hỗ trợ cho cái việc kiểm soát cận thị rất là tốt. Ví dụ như là hiện tại thì ở FV có một cái vừa đầu tư một cái máy là Myopia Master. Thì cái máy này là một cái công nghệ mới, gần như là nó rất là mới, rất là hiện đại. Thì cái đó là cái công nghệ của châu Âu, được nhập từ nước Đức. Thì với cái máy Myopia Master này á, thì chúng ta có thể phát hiện những cái trường hợp mà ở giai đoạn gọi là tiền cận thị. Tức là chúng ta có thể khi mà khám đo đó, chúng ta có thể đánh giá là
bé này là có sắp bước qua cận thị hay chưa, và nó có thể dự đoán là cái mức độ tăng của bé nó sẽ như thế nào theo thời gian, và nó có thể dự đoán là đến 18 tuổi đó, là đến năm 18 tuổi thì bé đó có thể là cận đến bao nhiêu độ. Đó thì mình dựa vào cái đó mình mới đánh giá là bé này có nguy cơ cao hay là vừa thấp đó, thì mình sẽ có một cái việc điều trị cho nó phù hợp. Wow, cái máy này ấn tượng của bác, máy Myopia Master. Myopia Master, và có thể dự đoán được đến 18 tuổi cho một trẻ khi mà đến kiểm soát cận thị. Cái máy Myopia Master này đó là nó là một cái tích hợp của công nghệ AI. Nó phân tích rất là hay, tại vì khi mà chúng ta sẽ, trước khi cho bé chụp cái máy đó thì chúng ta sẽ khai thác bệnh sử, ví dụ như là ba mẹ có cận hay không, anh em trong nhà có cận hay không, và chúng ta có thể là hỏi là cái thời gian sinh hoạt, cái thói quen sinh hoạt, sử dụng mắt của bé như thế nào. Thì tất cả những cái thông tin mà chúng ta khai thác đó chúng ta sẽ nạp vào trong cái máy đó, rồi sau đó là cho bé ngồi nhìn trên cái máy đó, thì cái máy nó sẽ đo đạc và nó chụp ở trên mắt đó, thì nó tất cả những cái dữ liệu mà máy nó đo được và những cái thông tin mà mình thu thập được từ người nhà đó khai thác, thì nó mới làm ra một cái phân tích và nó cho một cái kết quả từ cái thời điểm mà bé đang ngồi chụp cái hình đó cho đến năm 18 tuổi thì cái diễn tiến của độ cận thị nó như thế nào nếu mà chúng ta không có kiểm soát. Vậy bác sĩ Mai, ngoài cái máy Myopia Master ra, mình còn cái máy nào ấn tượng nữa không ạ? Nhiều còn nhiều. Kế tiếp đó là máy gọi là máy Pentacam, vừa tầm soát cái cận thị, vừa đánh giá cái khả năng diễn tiến của cận thị. Và cái máy Pentacam thì có thể phát hiện ra một số bệnh lý có thể gặp được ở trẻ con về mắt đó. Và kế tiếp là ở FV đó đầu tư vào một cái dàn thiết bị mà để đo khúc xạ rất là chuyên nghiệp, rất là hiện đại, và đặc biệt là cái bộ máy này nó có thể dùng được cho những trẻ con còn nhỏ và không hợp tác. Tại vì thường đó là đa số là những cái trẻ nhỏ thì nó không hợp tác rồi, và nó đâu có ngồi, các cháu nó đâu có ngồi và để nhìn rồi đọc như người lớn chúng ta. Khi vào thì còn khóc la, hoặc là nó không hợp tác, nó không chịu nhìn thì rất là khó đo. Thì với cái hệ thống hiện đại này thì nó gần như giống như là chơi game vậy đó. Các cháu có thể nhìn vô những cái hình ảnh hoặc là những cái biểu tượng rất là dễ để các cháu có thể trả lời và tương tác. Cho nên là chúng ta có thể đo được cho những bé 3 tuổi chưa biết chữ. Các bé chưa biết chữ, nhìn hình ảnh là các cháu có thể là đưa những cái hình mà giống, các cháu thấy cái gì trên màn hình thì có thể có cháu hoặc là mô tả, hoặc là nó có những cái hình ảnh các cháu cầm lên. Còn rất nhiều máy móc nữa, thì chị đã nêu một số cái máy nổi bật như vậy. Nhưng mà song song với lại những cái trang thiết bị hiện đại thì con người cũng là đóng vai trò rất là quan trọng. Thực ra với tâm huyết của mình thì chị nghĩ là một mình chị cũng không thể nào mà làm được hết tất cả những cái chuyện đó, cho nên là chị tuyển thêm một cái đội ngũ gọi là optometrist. Optometrist thì đó là những cái bạn gọi là cử nhân khúc xạ đó. Các bạn đó được một cái rất là trẻ trung và năng động, và đặc biệt là các bạn có chuyên môn rất là giỏi và rất là có kinh nghiệm để khám và điều trị cho những bé nhỏ mắc tật khúc xạ. Thì Thảo Uyên cũng khá là tò mò với cái gói mà khi mà kiểm soát cận thị ở tại bệnh viện mình, thì chắc là nhờ bác sĩ Mai chia sẻ rõ hơn ạ. Thực ra thì đối với những trẻ, thường là những trẻ nhỏ khoảng 3, 4, 5 tuổi thì chúng ta sẽ kiểm soát cận thị đến gần 18 tuổi. Thì cái thời gian kiểm soát cận thị nó sẽ khá là dài. Cái gói gọi là gói kiểm soát cận thị mua từng năm. Tức là mỗi năm thì sẽ được khám lần đầu tiên. Lần đầu tiên thì mình sẽ làm đầy đủ tất cả những cái thông số, những cái hình ảnh xét nghiệm gì đó, và đo đạc đầy đủ. Và mỗi 3 tháng thì sẽ kiểm tra lại một lần. Thì cái gói đó là bao gồm là khám lần đầu và 4 lần khám. Tức là cách mỗi 3 tháng đó, chúng ta sẽ khám một lần. Thì là tổng cộng là trong gói nó sẽ được 5 lần khám. Thì khi mà mỗi lần chúng ta kiểm tra đó thì cần phải đo những cái thông số đó để theo dõi là cái hiệu quả điều trị, hiệu quả kiểm soát cận thị của chúng ta đã đạt chưa, tốt chưa, thì để chúng ta có một cái giải pháp là cân chỉnh lại. Nếu mà đã đạt rồi thì chúng ta sẽ duy trì giống như cũ, mà nếu mà chưa đạt thì chúng ta sẽ thay đổi về cái phác đồ điều trị. Và thậm chí là có khi cái phác đồ điều trị mình thấy là đã hoàn hảo rồi mà tại sao nó vẫn tăng, thì chúng ta phải
hỏi kỹ về phụ huynh về cái cách sinh hoạt. Nhiều khi phát hiện ra là về nhà bé vẫn tiếp tục ôm cái điện thoại máy tính, hoặc bé chơi nhiều quá, thì đó là mình phải nhắc nhở phụ huynh phải giảm cái thời gian là nhìn gần lại và tăng cường thời gian ra ngoài trời. Để cái việc kiểm soát cận thị của chúng ta nó có đạt hiệu quả thì thực ra là ngoài cái việc cái chuyên môn của bác sĩ ra thì rất cần cái sự hợp tác của phụ huynh. Có nhiều phụ huynh thì cứ giống như là giao phó hết các trẻ lại cho bác sĩ. Tức là bác sĩ thì chỉ có nhiệm vụ là hướng dẫn chăm sóc như thế nào, hướng dẫn cách về nhà làm việc bằng mắt như thế nào, và bác sĩ sẽ ghi toa để mua những cái loại thuốc cho nó phù hợp, và có thể chỉ định là đeo loại lens nào cho nó phù hợp. Thì bác sĩ chỉ gặp bé 3 tháng gặp một lần. Thì cái vấn đề quan trọng còn lại đó là phụ huynh ở nhà. Thì thứ nhất là phụ huynh phải nhắc nhở các bé. Ví dụ là đối với những bé mà sử dụng thuốc thì phụ huynh phải để ý quan sát xem bé có sử dụng thuốc là đều hay không. Tại vì có những phụ huynh là cứ giao hẳn thuốc cho bé, thì bé bữa thì nhỏ bữa thì không, thì coi như hiệu quả nó cũng giảm. Nếu mà những bé nào mà chúng ta thấy là không có an toàn trong cái việc mà giao cho thuốc thì gần như là phụ huynh phải là chính tay phụ huynh sẽ nhỏ thuốc cho bé. Và rất là quan trọng cái chuyện mà phụ huynh phải kiểm soát cái thời gian mà bé nó nhìn gần á, cái thời gian sử dụng nhìn các thiết bị điện tử. Thì thường á là chúng tôi khuyên phụ huynh là về nhà phải gần như là hạn chế cái chuyện mà sử dụng máy, gần như là phải thu hồi hết những cái iPad hoặc là điện thoại hoặc là chúng ta có thể cho các bé đó, thì chúng ta có thể là quản lý cái thời lượng, hoặc là như là mình khóa cái wifi password gì đó, mà để các bé không có thể nào mà tự tiện vào được. Và phụ huynh á, là phải tạo những cái điều kiện tối đa cho bé đi ra ngoài sinh hoạt ngoài trời nhiều hơn, và hạn chế cái chuyện mà để cho bé ở trong phòng, trong nhà. Vậy thì thưa bác sĩ, là khi mà chúng ta đã làm cái phương pháp là kiểm soát cận thị, thì trong cái trường hợp mà mình phát hiện ra độ cận á, thì có cái cách nào để mình giảm cái độ cận thị của các em nhỏ không bác? Thực ra thì khi đã lỡ bị cận rồi thì không có làm cách nào để cho nó giảm hay nó mất độ cận cả. Trừ phi là từ 18 tuổi trở lên á, trừ phi chúng ta đi là phẫu thuật thôi thì nó mới hết được độ cận, chứ không thể nào làm giảm hay mất trừ cái chuyện phẫu thuật. Thì do đó là chúng ta, cái chuyện kiểm soát cận thị á, là mục đích của chúng ta là giữ cái độ cận nó ổn định, không bị tăng, hoặc là nó tăng ít nhất và chậm nhất có thể thôi, chứ cũng không thể nào làm cho nó mất đi được. Như vậy là không thể nào làm giảm hay mất đi, không thể nào giảm và mất đi. Vậy thì trong trường hợp mà trẻ muốn bỏ kính á, tức nghĩa là mình bị cận thị nhưng mà không muốn đeo kính, thì có những cái phương pháp nào ạ? Đối với những trẻ mà chưa đủ tuổi để phẫu thuật á, thì không muốn đeo kính thì hiện tại bây giờ thì chúng tôi có kỹ thuật gọi là Auto-K, tức là cái đeo lens cứng vào ban đêm. Đeo lens cứng ban đêm. Đeo lens cứng ban đêm thì cái kỹ thuật này á, cái kỹ thuật này là cái lens này á là bé sẽ đeo khi ngủ, tức là trước khi bé lên giường ngủ thì bé sẽ đeo cái lens đó vào mắt. Thì khi mà đeo lens thì bé nhắm mắt lại ngủ, thì trong quá trình mà 7 đến 8 tiếng mình ngủ, mắt mình nó nhắm lại đó, thì cái lens đó nó cấu trúc rất là đặc biệt, nó ôm vào mắt đó, nó sẽ nó điều chỉnh lại cái cấu trúc của giác mạc. Thì sáng hôm sau thức dậy là các bé sẽ tháo cái lens ra, rửa và cất vào trong hộp. Thì sáng hôm sau, sau khi tháo lens đó, là bé không còn cận nữa. Và thị lực 10/10, nhìn thấy rất là rõ và không cần mang kính gì hết. Tuy nhiên là cái hiệu quả điều trị này nó chỉ là kéo dài trong 12 tiếng thôi. Tức là khi mà chúng ta tối là chúng ta đeo thì hôm sau là sẽ hết cận. Nhưng mà nếu mà chúng ta ngưng không đeo, tức là cái này bắt buộc phải đeo mỗi đêm, thì nếu mà chúng ta duy trì mỗi đêm đeo thì sáng là chúng ta sẽ không phải đeo kính hay là đeo bất cứ cái gì hết. Tuy nhiên nếu bé nó ngưng không đeo lens khoảng chừng 1 tuần 2 tuần thì bắt đầu cái độ cận nó sẽ trả lại như vị trí ban đầu. Thì thực ra đeo cái lens này nó có 2 cái tác dụng rất là lớn. Cái tác dụng đầu tiên như là Thảo Uyên nói lúc nãy, tức là để cho bé ngày hôm sau bé được nhìn thấy rõ mà không cần lệ thuộc vào kính, thì nó có thể là giúp cho các bé năng động sinh hoạt, chơi thể thao được chẳng hạn, hoặc là thẩm mỹ. Và một cái hiệu quả cực kỳ quan trọng của cái việc đeo lens ban đêm đó là nó kiểm soát cận thị. Tức là đeo cái lens đó nó cũng giúp là làm cái diễn tiến của cái độ tăng độ nó là giảm xuống. Tức là nó làm giảm cái tiến triển cận thị của bé. Như vậy là nó cũng sẽ làm cho cái độ cận nó cũng chỉ như thế, nó không có bị tăng lên quá nhiều đột ngột.
Đúng rồi, Dạ. tức là nó ổn định. Có thể là nó không tăng, hoặc là nếu có tăng thì nó cũng tăng chậm từ từ thôi. Dạ. Nãy thì bác Mai có chia sẻ là cái O2K đó là một trong những cái len để các con trẻ khi mà chưa đủ tuổi để mổ cận, đúng không ạ? Thì các con sẽ đeo. Vậy thì trong cái quá trình mà các con đã trưởng thành, có thể mổ cận, có thể xóa cận, thì tại bệnh viện FV của mình sẽ có những cái phương pháp mổ nào ạ? Sau 18 tuổi thì chúng ta có thể cân nhắc cái việc phẫu thuật để không phải mang kính nếu mà bệnh nhân có nhu cầu, các bé nó có nhu cầu. Thì hiện tại tại bệnh viện FV thì có rất là nhiều kỹ thuật để phẫu thuật. Thì nó sẽ tùy thuộc vào tình trạng mắt cũng như là điều kiện sinh hoạt của mỗi cá nhân, thì lúc đó bác sĩ sẽ chọn cái phương pháp nào phù hợp nhất. Thực ra cái phương pháp tốt nhất là cái phương pháp phù hợp nhất đối với mắt đó. Thì ở FV thì hiện tại là chúng tôi có những cái kỹ thuật mà để phẫu thuật, ví dụ như là LASIK truyền thống, femtosecond LASIK clear, hoặc là cái Smart Surface. Và ngoài ra thì đối với những cái trường hợp mà giác mạc mà cần hơi mỏng hoặc là có hơi yếu gì đó thì chúng tôi có thể là làm thêm cái gói gia cố. Gia cố giác mạc hả? Gia cố giác mạc thêm. Tức là sau khi mình phẫu thuật một trong những cái giải pháp mà đã nêu trên rồi á, thì chúng ta có thể là gia cố thêm để làm cho cái giác mạc mình nó khỏe chắc lên thêm nữa. Dạ. Ngày hôm nay rất là cảm ơn bác sĩ Mai đã đến cùng với podcast Giải Mã Y Khoa. Và những chia sẻ của bác sĩ Mai thì Thảo Uyên cũng tin rằng là các bậc phụ huynh khi chúng ta lắng nghe điều này, hãy đưa con trẻ của mình đến các cơ sở y tế uy tín để tầm soát cũng như là kiểm tra mắt thường xuyên hơn. Vì khi mà chúng ta phát hiện sớm thì áp dụng được kỹ thuật đó là kiểm soát cận thị thì cũng tránh cho con trẻ có những cái biến chứng sau này. Và đặc biệt hơn nữa là cũng có rất là nhiều những cái phương pháp để cho con trẻ không cần phải đeo kính cận nhưng mà vẫn đảm bảo được độ an toàn. Rất là cảm ơn bác sĩ Mai ngày hôm nay đã đồng hành cùng với Thảo Uyên và đưa đến những kiến thức rất là hay đến cho quý vị khán giả. Và tập podcast ngày hôm nay đến đây cũng đã kết thúc. Thảo Uyên cũng như là bác sĩ Mai xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.